Xin chào các bạn, Nam Sudan là quốc gia non trẻ nhất trên thế giới khi mới được thành lập vào năm 2011. Đây là một vùng đất vừa mang đầy hứa hẹn về tiềm năng tự nhiên, vừa chất chứa những thách thức khắc nghiệt do lịch sử xung đột và bất ổn kéo dài. Quốc gia này đã phải đối mặt với vô số thử thách từ nội chiến, nghèo đói đến khủng hoảng nhân đạo. Ở đó không chỉ có những con người chật vật với cuộc sống mưu sinh mà còn xuất hiện các tình nguyện viên đến từ khắp nơi trên thế giới, bao gồm cả lực lượng mũ nồi xanh Việt Nam đang thực thi nhiệm vụ nhân đạo như bảo vệ an ninh, hỗ trợ nhân đạo, chăm sóc sức khỏe và giáo dục trẻ em. Nhưng sau những tháng năm đầy biến động, với sự giúp đỡ của cộng đồng quốc tế, liệu Nam Sudan đang đi trên con đường hồi sinh hay vẫn loay hoay giữa vòng xoáy xung đột và đói nghèo? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng tìm hiểu về đất nước non trẻ này nha! Đất nước của đầm lầy. Cộng hòa Nam Sudan nằm ở đông bắc châu Phi, có tổng diện tích 644.329 km², xếp hạng 19 ở lục địa đen và đứng thứ 41 toàn cầu. Nó là một quốc gia nội lục, lần lượt giáp với Ethiopia ở phía đông, Kenya, Uganda và Cộng hòa Dân chủ Congo ở phía nam, Cộng hòa Trung Phi ở phía tây và Sudan ở phía bắc. Nước này sở hữu vị trí địa lý rất đặc biệt khi nằm tại giao điểm giữa ba khu vực là Đông Phi, Bắc Phi và Trung Phi. Về thời tiết, phần lớn lãnh thổ Nam Sudan sở hữu khí hậu nhiệt đới savan, đặc trưng bởi mùa mưa có độ ẩm cao và lượng mưa lớn, trong khi mùa khô cũng không quá khắc nghiệt. Bên cạnh đó, một số khu vực ở biên giới có khí hậu bán khô hạn với lượng mưa ít hơn đáng kể, còn nhiệt độ trung bình ở đây luôn cao và không chênh lệch quá nhiều giữa các tháng trong năm. Trong đó tháng 7 là tháng mát nhất với nhiệt độ trung bình từ 20 đến 30 độ C và tháng 3 là tháng ấm nhất với nhiệt độ trung bình từ 23 đến 37 độ C. Địa hình Nam Sudan rất bằng phẳng, được bao phủ chủ yếu bởi rừng nhiệt đới, đầm lầy và đồng cỏ. Quốc gia này sở hữu hệ thống sông ngòi rất phức tạp, trong đó có dòng chảy quan trọng nhất là sông Nin Trắng đi theo hướng từ Nam ra Bắc, khởi nguồn từ hồ Victoria và đi qua Uganda. Đoạn bên trong lãnh thổ Nam Sudan bắt đầu đổ từ trên cao xuống, vượt qua các hẻm núi hẹp và một loạt gành thác với địa điểm nổi bật là thác Fula. Trong khi phía Bắc là Sud, một trong những vùng đất ngập nước lớn nhất thế giới, với diện tích trung bình là 57.000 km². Vào mùa khô, nó rộng khoảng 30.000 km², còn khi mùa mưa đến, kích thước có thể tăng lên tới hơn 130.000 km². Khu vực Sud lưu trữ nước lũ và giữ lại trầm tích từ sông Nin Trắng, từ đó hình thành nhiều kênh rạch quanh co, đầm phá cùng các cánh đồng lau sậy và cói giấy. Vùng đất ngập nước này cũng có hệ sinh thái rất phong phú, với cỏ cao vào mùa mưa và cỏ khô ngắn vào mùa khô, từ đó cung cấp nguồn thức ăn dồi dào cho 70 loài cá, bao gồm cá phổi cẩm thạch, cá trình khủng long và cá rồng châu Phi. Ở Sud còn có 400 loài chim khác nhau như cò mỏ dày, bồ nông trắng lớn và xếu vương miện đen. Chúng có thể tìm thấy nước và thức ăn trong hành trình di cư, trong khi cảnh quan xung quanh là một dải Sahel khô rộng lớn trên khắp châu Phi. Tương tự như vậy, đầm lầy cũng là nơi trú ẩn của các loài động vật có vú di cư, điển hình là linh dương lau sậy boho, linh dương Sitatunga, linh dương đồng cỏ sông Nin và linh dương cốp tai trắng. Chúng tham gia vào một trong những cuộc di cư của động vật có vú lớn nhất trên trái đất, với tổng số khoảng 1,2 triệu cá thể. Còn vùng nước nông ở Sud là nơi sinh sống của cá sấu sông Nin và hà mã, hai trong số những loài động vật nguy hiểm nhất ở châu Phi. Dù phần lớn địa hình Nam Sudan bằng phẳng, nhưng khu vực phía Nam lại tương đối cao, trong đó nổi bật nhất là dãy Imatong ở biên giới với Uganda. Tại đây có đỉnh Kinjati, nằm cách mực nước biển tới 3.187 m và cũng là điểm cao nhất cả nước. Khu vực này có khí hậu xích đạo và có những cánh rừng rậm rạp trên núi, nơi sinh sống của nhiều loài động vật hoang dã. Từ giữa thế kỷ 20, hệ sinh thái phong phú ở dãy Imatong bị suy thoái nghiêm trọng do người dân bản địa phá rừng và canh tác tự cung tự cấp, gây ra tình trạng xói mòn nghiêm trọng ở các sườn dốc. Nhưng nhìn chung, Nam Sudan vẫn sở hữu cảnh quan thiên nhiên đa dạng với diện tích rừng lên tới 210.691 km² và chỉ số toàn vẹn cảnh quan rừng đạt điểm trung bình 9,45 trên 10, xếp thứ tư trên toàn cầu. Dù vậy, hoàn cảnh địa lý của Nam Sudan cũng tạo ra nhiều thách thức. Địa hình thấp và hệ thống thoát nước kém khiến lũ lụt xảy ra thường xuyên, gây thiệt hại lớn về nhà ở, nông nghiệp và cơ sở hạ tầng. Vào mùa mưa, nhiều vùng bị cô lập, cản trở nỗ lực cứu trợ nhân đạo. Ngoài ra, địa lý trải rộng và dân cư phân bố thưa thớt cũng làm phức tạp hóa quá trình quản lý hành chính và phát triển kinh tế xã hội. Đặc biệt,
Hiện tượng biến đổi khí hậu lại làm tăng lượng mưa ở Nam Sudan, thậm chí vào tháng 8 năm 2024, một trận lũ lụt lớn đã diễn ra khiến 735.000 người bị ảnh hưởng và 65.000 người phải di rời. Nhiều khu vực còn phải đối mặt với nạn đói do đất nông nghiệp và nguồn cung cấp lương thực bị phá hủy. Cùng với đó thì dịch bệnh cũng bùng phát, nhất là sốt rét do nước đọng tạo môi trường sinh sống cho muỗi. Trong tương lai, nếu tình hình ngập lụt kéo dài vẫn diễn ra tại khu vực Sud, có thể dẫn đến sự di rời dân số hàng loạt đầu tiên do biến đổi khí hậu và sự mở rộng vĩnh viễn của các vùng đất ngập nước không thể ở được. Có thể thấy, địa lý Nam Sudan là sự kết hợp giữa các yếu tố thiên nhiên phong phú và những thách thức địa chính trị, khí hậu đặc thù. Quốc gia này vẫn phải đối mặt với những khó khăn lớn về môi trường, hạ tầng và xung đột nội bộ. Do đó, việc bảo vệ môi trường và khai thác tài nguyên một cách hợp lý sẽ là yếu tố then chốt nhất quyết định đến sự ổn định và phát triển bền vững của Nam Sudan trong tương lai. Lịch sử đầy đau thương. Tại châu Phi có hai quốc gia mang tên gần giống nhau là Sudan và Nam Sudan. Không chỉ có cùng đường biên giới và mối quan hệ với dòng sông Nin, cả hai còn từng là một trong thời kỳ thuộc địa. Nhưng xét về địa lý, hai bên lại là những vùng đất rất khác nhau. Trong khi Sudan có khí hậu sa mạc với những cồn cát trải dài và thời tiết rất khắc nghiệt, thì Nam Sudan có khí hậu nhiệt đới savan nổi bật bởi rừng nhiệt đới, đồng cỏ và những đầm lầy, cùng mùa mưa diễn ra trong suốt nửa năm. Đặc biệt, vùng đất ngập nước Sud thực sự là một rào cản tự nhiên ngăn chặn sự giao lưu giữa hai vùng đất, từ đó hình thành nên những khác biệt không thể xóa nhòa. Ở phía Bắc, Sudan gắn liền với Ai Cập trong hàng thế kỷ, giữa hai bên là sa mạc Sahara rộng lớn được kết nối bằng dòng sông Nin. Họ không chỉ chiến tranh với nhau mà còn giao thương và trao đổi văn hóa. Do đó mà xuyên suốt lịch sử, tôn giáo giữa Ai Cập và Sudan cũng rất giống nhau. Từ thờ cúng thần Amun trong thời cổ đại chuyển sang Cơ đốc giáo Coptic, rồi sau đó bị Hồi giáo hóa và Ả Rập hóa. Trái lại, vùng đất ngập nước Sud ngăn chặn mọi ảnh hưởng từ Ai Cập. Người dân ở đây không thuộc về một đế quốc hùng mạnh nào cả, mà chỉ là các cộng đồng nhỏ lẻ, gìn giữ những nét văn hóa truyền thống và tiếp tục tuân theo tín ngưỡng bản địa. Hết lần này tới lần khác, họ liên tục phải chống cự với các đội quân Hồi giáo từ phía Bắc. Tưởng chừng như cả hai không bao giờ có thể về chung một mái nhà, nhưng vào đầu thế kỷ 19, Ai Cập dưới triều đại Muhammad Ali nhanh chóng bành trướng xuống phía Nam, dọc theo dòng sông Nin, từ đó chiếm trọn khu vực Sudan và Nam Sudan. Tuy nhiên, họ cũng không nắm chắc những vùng đất này do vị trí quá xa xôi. Đến khi đế quốc Anh giành được quyền kiểm soát Ai Cập vào năm 1867, họ không chỉ vẽ lại đường biên giới mà còn thắt chặt quản lý khu vực phía Nam. Những cư dân bản địa vốn giữ tín ngưỡng truyền thống trong hàng thế kỷ, giờ đây chuyển sang Cơ đốc giáo, trong khi mối quan hệ giữa Bắc Sudan và Nam Sudan vẫn tiếp tục lạnh nhạt như trước đây. Nhưng sau Thế chiến thứ hai, người Anh không còn nhiều sức lực để giữ lấy các thuộc địa. Tại Sudan, do áp lực từ phe Ả Rập Hồi giáo, chính quyền thuộc địa chấp nhận để người Bắc Sudan cai trị người Nam Sudan, tạo ra mâu thuẫn ngày càng nghiêm trọng giữa hai bên. Cuối cùng vào năm 1956, đế quốc Anh đã trao trả độc lập cho Sudan. Lúc này, người dân Nam Sudan không được trao quyền tự trị mà bị cai trị bởi chính quyền miền Bắc do người Ả Rập Hồi giáo thống trị. Điều này dẫn đến cuộc nội chiến đầu tiên kéo dài đến tận năm 1972, khiến 1 triệu người thiệt mạng và hàng trăm nghìn người phải rời bỏ nhà cửa. Không lâu sau đó, dầu mỏ được tìm thấy tại Nam Sudan châm ngòi cho cuộc nội chiến thứ hai. Chính quyền miền Bắc ở Khartoum muốn kiểm soát hoàn toàn nguồn tài nguyên này, bất chấp lợi ích của người dân phía Nam. Cuộc nội chiến thứ hai sớm nổ ra vào năm 1983 và lần này xung đột thậm chí còn tàn khốc hơn. Ước tính có tới hơn 2 triệu người thiệt mạng cùng hàng triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa, biến Nam Sudan thành một trong những thảm họa nhân đạo tồi tệ nhất của thế kỷ 20, nơi con người sống sót nhờ viện trợ và niềm tin hy vọng mong manh vào tương lai. Sau nhiều vòng đàm phán, Hiệp định Hòa bình Toàn diện được ký kết vào năm 2005, từ đó mở đường cho cuộc trưng cầu dân Ý năm 2011, nơi 98,83% người dân Nam Sudan bỏ phiếu chọn ly khai khỏi Sudan, một quốc gia mới đã chính thức ra đời. Các nhà lãnh đạo phong trào độc lập cho biết vùng đất này sẽ được đặt tên là Cộng hòa Nam Sudan vì quen thuộc và thuận tiện. Những cái tên khác đã được cân nhắc là Azania, Cộng hòa Nin, Cộng hòa Kurs, thậm chí là Juwama, một từ ghép của Juba, Wau và Malakal, đây là 3 thành phố lớn nhất. Tuy nhiên, độc lập không mang lại hòa bình và hy vọng nhanh chóng bị dập tắt. Chỉ sau 2 năm, Nam Sudan rơi vào vòng xoáy của nội chiến mới, lần này là giữa chính những người từng cùng chiến đấu vì độc lập.
Cuộc xung đột bùng phát vào tháng 12 năm 2013 giữa Tổng thống Salva Kiir, người Dinka và cựu Phó Tổng thống Riek Machar, người Nuer, khiến đất nước bị chia cắt theo sắc tộc và tái hiện những nỗi đau cũ. Sau 6 năm giao tranh, nội chiến đã khiến 383.000 người thiệt mạng, 1,5 triệu người chạy trốn khỏi Nam Sudan và hơn 2,1 triệu người phải di rời trong nước. Các nhóm vũ trang nổi lên khắp nơi, bắt cóc trẻ em, tấn công phụ nữ, đốt phá làng mạc, biến nhiều khu vực thành vùng đất không có luật pháp. Các tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc phải can thiệp bằng lực lượng gìn giữ hòa bình để ngăn tình trạng diệt chủng. Mặc dù Hiệp ước Hòa bình mới được ký kết năm 2018 đã làm giảm xung đột trên diện rộng, nhưng Nam Sudan vẫn chưa thực sự ổn định. Chính quyền đoàn kết được thành lập nhưng vẫn đối mặt với mâu thuẫn, bất tín và bạo lực lẻ tẻ ở nhiều khu vực. Gần 9 triệu người đang cần viện trợ nhân đạo, trong đó có hàng triệu trẻ em. Trong khi nguy cơ nội chiến vẫn còn tồn tại, thì Nam Sudan còn phải đối diện với khả năng xảy ra chiến tranh biên giới với các nước láng giềng. Đầu tiên là khu vực Abyei có diện tích 10.546 km². Trên lý thuyết, hiện nó đang được cả Nam Sudan và Sudan quản lý chung. Còn trên thực tế, lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc là bên kiểm soát tạm thời để duy trì an ninh và ngăn ngừa xung đột vũ trang. Theo đó, một cuộc trưng cầu dân ý đáng ra phải được tiến hành vào năm 2012 để người dân ở đây quyết định xem họ muốn thuộc về bên nào, nhưng hiện vẫn chưa được thực hiện. Thứ hai là Kafia Kingi, một khu vực rộng 12.500 km². Đáng lẽ Sudan phải trao nó cho Nam Sudan, nhưng chính quyền Khartoum đã không thực hiện đúng điều khoản trong hiệp ước. Còn hiện nay, khu vực Kafia Kingi hẻo lánh và xa xôi đang là nơi ẩn náu an toàn cho tội phạm, nhất là những kẻ buôn lậu ngà voi. Cuối cùng là tam giác Ilemi, sở hữu diện tích khoảng 11.000 km², hiện nó đang do Kenya kiểm soát. Còn Nam Sudan dù vẫn tuyên bố chủ quyền, nhưng lập trường của chính phủ về khu vực này vẫn chưa rõ ràng. Đáng chú ý, do cả ba đều có một điểm chung là có nhiều tài nguyên thiên nhiên, nên việc giải quyết tranh chấp biên giới không hề dễ dàng, đòi hỏi sự nhượng bộ của cả hai bên và sự tuân thủ hiệp ước đã ký kết. Dân số trẻ và đa dạng sắc tộc. Theo ước tính của Quỹ tiền tệ quốc tế, dân số của Nam Sudan trong năm 2024 là 15.450.000 người, với mật độ gần 24 người trên 1 km². Nhưng con số thực tế có thể dao động lớn do tình trạng di cư, chiến tranh, thiếu dữ liệu thống kê và khủng hoảng nhân đạo kéo dài trong nhiều thập kỷ. Hiện có hơn 1 triệu người tị nạn đang cư trú tại Nam Sudan, trong đó có khoảng một nửa là người trở về quê hương, còn một nửa là người Sudan chạy loạn, cùng với số ít đến từ Ethiopia và Cộng hòa Dân chủ Congo. Đồng thời, khoảng 2,3 triệu người Nam Sudan vẫn sống lưu vong ở các nước láng giềng. Nhìn chung, Nam Sudan có dân số rất trẻ, với độ tuổi trung bình chỉ là 18,7 tuổi, thuộc vào hàng thấp nhất trên thế giới, trong khi tuổi thọ trung bình ở mức thấp chỉ 59,16 năm, còn tỷ lệ sinh là 3,71 trẻ em trên một phụ nữ. Như vậy, dân số vẫn tăng rất nhanh, bất chấp đất nước bị ảnh hưởng nặng nề bởi nội chiến, nạn đói và di cư. Điều này gây ra nhiều hệ lụy nghiêm trọng khi hệ thống y tế còn yếu kém, nhất là ở nông thôn và các vùng xung đột. Nam Sudan thiếu cả bệnh viện và bác sĩ, với nguy cơ mắc bệnh sốt rét cao nhất ở khu vực cận Sahara châu Phi. Đây cũng là một trong số ít quốc gia vẫn còn xảy ra bệnh giun chỉ và tỷ lệ dân số mắc HIV/AIDS lên tới 3,1%. Hệ thống giáo dục hiện nay gặp rất nhiều vấn đề khi thiếu cả trường học và giáo viên. Tỷ lệ trẻ em bỏ học ở tiểu học là 23% và bỏ trung học là 61%, trong khi tỷ lệ mù chữ lên tới hơn 70%. Tình trạng bất bình đẳng giới cũng đáng lo ngại, khi mà ở nhiều vùng nông thôn, các bé gái thường bị buộc nghỉ học sớm để kết hôn hoặc giúp việc gia đình, khiến tỷ lệ đi học bậc trung học của nữ giới rất thấp. Một điểm đặc biệt về dân số Nam Sudan là tính đa dạng cực kỳ cao. Nước này có hơn 60 nhóm dân tộc bản địa, phần lớn sử dụng một ngôn ngữ thuộc ngữ hệ Nilotic. Cụ thể hơn, người Dinka chiếm khoảng 40% dân số, người Nuer chiếm 20%, người Azande chiếm 10%, còn lại là người Siluk, người Barui và các dân tộc khác. Sự đa dạng này đã góp phần tạo nên bản sắc văn hóa phong phú, nhưng cũng là nguyên nhân gây ra xung đột sắc tộc, mà điển hình là cuộc nội chiến giữa người Dinka và người Nuer sau khi nước này độc lập vào năm 2011. Hiện có 70 ngôn ngữ được sử dụng ở Nam Sudan, trong đó 60 ngôn ngữ bản địa được hiến pháp công nhận là ngôn ngữ quốc gia sẽ được tôn trọng, phát triển và thúc đẩy. Dù tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức duy nhất, nhưng lại có rất ít người Nam Sudan sử dụng thành thạo.
Thay vào đó, tiếng Ả Rập mới là ngôn ngữ được sử dụng rộng rãi nhất trong cuộc sống thường nhật do lịch sử bị người Sudan cai trị. Ngoài ra, tiếng Swahili, một ngôn ngữ Bantu được nói chủ yếu ở Đông Phi, cũng đang được thúc đẩy để tăng kết nối với cộng đồng Đông Phi sau khi Nam Sudan gia nhập tổ chức này vào năm 2019. Nói về sự phân bố dân cư thì phần lớn dân số nước này sống ở các vùng đồng bằng và gần nguồn nước, đặc biệt là dọc theo sông Nin Trắng và vùng đầm lầy Sút, điển hình như thủ đô Juba với dân số khoảng 450.000 người. Điều đáng nói là Nam Sudan không có nhiều thành phố lớn và đa số mọi người vẫn sống ở vùng nông thôn với lối sống bán du mục, canh tác tự cung tự cấp hoặc chăn nuôi gia súc. Sự thiếu vắng hệ thống cơ sở hạ tầng, đường xá và điện nước khiến mức độ đô thị hóa còn rất thấp, chỉ 21,56%. Về mặt dân số học, Nam Sudan là một quốc gia có nhiều tiềm năng về nhân lực trong dài hạn nhờ vào tỷ lệ dân số trẻ cao và đất đai rộng lớn. Tuy nhiên, cơ hội đó đang bị đe dọa bởi xung đột chính trị kéo dài, yếu kém trong quản lý nhà nước, cơ sở hạ tầng nghèo nàn, dịch bệnh và thiên tai. Đó là chưa kể đến các vấn đề như xung đột sắc tộc hay làn sóng người tị nạn. Nếu không cải thiện được môi trường an ninh, đầu tư cho giáo dục, y tế, phát triển cộng đồng, dân số trẻ của Nam Sudan có thể trở thành gánh nặng thay vì là nguồn lực. Nền kinh tế yếu kém nhất thế giới. Nam Sudan là một trong những đất nước kém phát triển nhất trên thế giới. Vào năm 2024, GDP của nước này đạt mức khiêm tốn là 4 tỷ đô la Mỹ, trong khi con số bình quân đầu người chỉ là 259 đô la, thấp nhất trong số các quốc gia và vùng lãnh thổ được Quỹ tiền tệ quốc tế thống kê. Là quốc gia trẻ nhất thế giới, họ đã bước vào độc lập với kỳ vọng lớn từ cộng đồng quốc tế, nhưng chỉ trong vòng vài năm, đất nước này đã rơi vào vòng xoáy của nội chiến, khủng hoảng nhân đạo, phụ thuộc viện trợ và sụp đổ kinh tế. Đến nay, có tới gần 80% dân số Nam Sudan sống với chưa đến 1,9 đô la Mỹ trên một ngày, mức chuẩn nghèo toàn cầu, trong khi khoảng 82 đến 85% dân số không thể tiếp cận đầy đủ các nhu cầu cơ bản như lương thực, y tế, giáo dục, nước sạch và vệ sinh. Điểm nổi bật nhất trong cơ cấu kinh tế của Nam Sudan là sự phụ thuộc quá mức vào dầu mỏ. Với 3,8 tỷ thùng, nước này có trữ lượng đứng thứ 27 thế giới, ngay sau Việt Nam. Dù không quá dồi dào, nhưng vàng đen đóng góp tới hơn 90% doanh thu xuất khẩu và trên 40% GDP, cũng như 98% ngân sách hoạt động hàng năm của chính phủ. Các mỏ dầu lớn tập trung ở phía Đông Bắc, tuy nhiên hạ tầng xuất khẩu dầu của Nam Sudan phụ thuộc hoàn toàn vào nước láng giềng phía Bắc, bao gồm hệ thống đường ống, nhà máy lọc dầu và cơ sở cảng. Theo đó, mỏ dầu từ Nam Sudan phải đi tuyến đường ống dài hơn 1.500 km tới cảng Port Sudan. Do vậy, chính quyền ở Khartoum sẽ nhận được tới 50% tổng doanh thu từ dầu mỏ, một cái giá cực đắt cho sự độc lập. Cũng vì thế mà hai bên thường xuyên căng thẳng, như vào năm 2012, Nam Sudan từng tạm ngưng toàn bộ hoạt động xuất khẩu dầu do tranh chấp phí vận chuyển với Sudan, gây thiệt hại kinh tế nghiêm trọng. Ngoài ra, sản lượng dầu giảm mạnh vì xung đột, thiếu đầu tư và hư hại cơ sở hạ tầng, đặc biệt trong thời kỳ nội chiến. Không chỉ vậy, việc phụ thuộc vào dầu mỏ để lại nhiều hệ lụy nghiêm trọng khi ngành này chỉ tạo ra 1% việc làm. Ngoài dầu mỏ, Nam Sudan có sở hữu nhiều loại tài nguyên thiên nhiên như quặng sắt, đồng, quặng chrome, kẽm, wolfram, mica, bạc, vàng. Cùng với 11,33% diện tích là rừng, quốc gia này cũng có nguồn gỗ dồi dào, nhất là gỗ tếch châu Phi. Nhưng việc khai thác bền vững các nguồn lực này đang gặp trở ngại lớn do thiếu cơ sở hạ tầng, quản lý yếu kém cũng như tình trạng bất ổn chính trị kéo dài. Một vấn đề khác là sự sụp đổ của thể chế quản lý kinh tế. Chính phủ Nam Sudan gần như không có khả năng thu thuế hiệu quả ngoài lĩnh vực dầu mỏ. Với nạn tham nhũng tràn lan và thiếu minh bạch tài chính, chi tiêu công bị chi phối bởi quốc phòng và chính trị, trong khi giáo dục, y tế hay phát triển cộng đồng lại bị bỏ bê. Nhiều báo cáo của Ngân hàng Thế giới và Quỹ tiền tệ quốc tế cho biết hàng tỷ đô la Mỹ thu từ dầu đã biến mất trong thời kỳ nội chiến thay vì được đầu tư cho tái thiết. Thậm chí, chỉ số nhận thức tham nhũng chỉ đạt vỏn vẹn 8 điểm, đứng thấp nhất trong số 180 quốc gia và vùng lãnh thổ trong báo cáo. Kết quả là nền kinh tế phi chính thức phát triển mạnh, buôn bán nhỏ, dịch vụ địa phương, trao đổi hàng hóa không qua trung gian nhà nước trở thành nguồn sống chính của phần lớn cư dân. Mạng lưới kiều hối từ cộng đồng Nam Sudan sống tại các nước láng giềng như Uganda và Kenya cũng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì tiêu dùng. Tuy nhiên, sự phi chính thức quá mức lại khiến nhà nước mất đi nguồn thu và khả năng hoạch định chính sách kinh tế hiệu quả. Hiện nay,
Phần nhiều người dân Nam Sudan sống ở nông thôn và làm nông nghiệp. Với thời tiết nhiệt đới và nguồn nước dồi dào, quốc gia này có thể tạo ra nhiều sản phẩm khác nhau như bông, đậu phộng, lúa miến, kê, lúa mì, ngô mả rập, mía, sắn, xoài, đu đủ, ngô, chuối, khoai lang và mè. Nhưng vấn đề đặt ra là mới chỉ có 3,79% diện tích là đất canh tác và năng suất ngũ cốc đạt mức thấp là 1.056 kg trên 1 hectare. Hơn nữa, từ khi Nam Sudan bắt đầu xuất khẩu dầu thì sản lượng nông nghiệp lại giảm và quốc gia này phải phụ thuộc vào nhập khẩu lương thực từ các nước láng giềng như Uganda, Kenya và Sudan. Những mặt hàng này có chi phí vận chuyển cao cùng với lạm phát đã khiến giá lương thực tăng mạnh, từ đó góp phần gây ra tình trạng thiếu lương thực nghiêm trọng. Trong khi nông nghiệp quy mô nhỏ chiếm tới 80% sản lượng ngũ cốc của Nam Sudan, nhưng nông dân lại chịu nhiều khó khăn như chi phí vận chuyển cao, thiếu đầu vào và dịch vụ hỗ trợ yếu. Thay vì hỗ trợ khu vực này, chính phủ lại ưu tiên phát triển nông nghiệp công nghiệp quy mô lớn do khu vực tư nhân và nhà đầu tư nước ngoài dẫn dắt, nhằm thúc đẩy tăng trưởng, tạo việc làm cũng như tăng thu ngân sách. Tuy nhiên, có một số lo ngại rằng một nhóm nhỏ tinh hoa xuyên quốc gia sẽ được hưởng lợi từ việc người nghèo ở nông thôn bị bóc lột khi đất canh tác của đất nước được sử dụng để trồng lương thực cho người nước ngoài, đồng thời đẩy các cộng đồng dân cư vào những vùng đất ngày càng cằn cỗi, từ đó có thể dẫn đến nguy cơ mất an ninh lương thực, bất ổn, mâu thuẫn xã hội và xung đột. Việc chăn nuôi gia súc cũng đóng vai trò quan trọng, nhất là với các nhóm sắc tộc như Dinka và Nuer. Theo đó, Nam Sudan sở hữu 12 triệu con bò, 20 triệu con cừu và 25 triệu con dê, khiến nước này trở thành quốc gia dẫn đầu thế giới về giá trị tài sản động vật bình quân đầu người. Về hệ thống cơ sở hạ tầng, họ có 90.200 km đường bộ, nhưng chỉ có khoảng 300 km là đường trải nhựa, phần còn lại là đường đất, sỏi và không được bảo trì, thậm chí nhiều đoạn đã hư hỏng sau chiến tranh hay thiên tai. Việc vận chuyển hàng hóa giữa các vùng gặp nhiều khó khăn, nhất là vào mùa mưa khi đường bộ biến thành bùn lầy. Bên cạnh đó, Nam Sudan hiện đang sở hữu tổng số 89 đường băng, bao gồm cả những cái đã cũ, nhỏ và bỏ hoang. Trong đó chỉ có 4 đường băng trải nhựa, với 2 trong số đó thuộc về các cảng hàng không quốc tế. Đầu tiên là sân bay quốc tế Juba với đường băng dài 3.100m, nơi từng nhiều lần được bầu chọn là sân bay tệ bậc nhất thế giới. Còn sân bay Malakal với đường băng dài 2.000m đóng vai trò là trạm trung chuyển cho hoạt động viện trợ của Liên Hợp Quốc. Ngoài ra, nơi đây còn sở hữu 248 km đường sắt khổ hẹp 1067mm với chỉ một làn đường. Nó kết nối thành phố Wau với nước láng giềng phía Bắc là Sudan và được sửa chữa nhờ nguồn vốn của Liên Hợp Quốc. Trong tương lai, tuyến đường này có thể được mở rộng, kéo dài về 500 km phía đông nam đến thủ đô Juba, sau đó thêm 250 km về phía đông qua Torit đến Kapoeta, rồi kết nối với hệ thống đường sắt của Kenya, với điểm cuối là cảng Lamu hay cảng Mombasa nằm bên bờ Ấn Độ Dương. Một tuyến đường khác cũng xuất phát từ thủ đô Juba của Nam Sudan là đi về phía nam qua lãnh thổ Uganda để tới Kenya và tiếp cận với đại dương. Dù vậy thì các dự án tại hai nước láng giềng này đều đang bị đình trệ do vấn đề nguồn vốn vay từ Trung Quốc, còn bản thân Nam Sudan cũng gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng nếu ý tưởng trên trở thành hiện thực thì quốc gia nội lục này sẽ có thêm cơ hội phát triển kinh tế. Thậm chí chính phủ Nam Sudan còn muốn xây dựng đường ống dẫn dầu qua Kenya nhằm hoàn toàn thoát khỏi sự phụ thuộc vào Sudan, nhưng hiện kế hoạch vẫn chỉ nằm trên giấy và rất khó xảy ra trong tương lai gần. Với nền kinh tế yếu kém, Nam Sudan phụ thuộc rất nhiều vào viện trợ nước ngoài. Theo kế hoạch ứng phó nhân đạo, nước này cần 1,8 tỷ đô la Mỹ viện trợ trong năm 2024, nhưng chỉ nhận được 551 triệu đô la Mỹ, tức 31% nhu cầu. Trong khi con số ước tính vào năm 2025 là 1,7 tỷ đô la Mỹ và nhiều khả năng số tiền viện trợ trong năm nay cũng không đủ. Bên cạnh các nước đóng góp tài chính, cũng có những quốc gia ủng hộ bằng sức người. Tính đến ngày 28 tháng 2 năm 2025, phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan, viết tắt là UNMISS, có tổng cộng là 15.465 người, trong đó có 71 người Việt Nam, bao gồm 3 cảnh sát, 4 chuyên gia và 64 binh sĩ. Những người lính mang trên mình màu áo xanh của hòa bình không chỉ thực hiện các nhiệm vụ y tế, nhân đạo, mà còn góp phần củng cố hình ảnh một Việt Nam chủ động, trách nhiệm và hội nhập sâu rộng trên trường quốc tế. Trong môi trường khắc nghiệt, thiếu thốn, thậm chí nguy hiểm bởi bất ổn chính trị và xung đột sắc tộc, những người lính Việt Nam vẫn kiên cường bám trụ. Họ tổ chức khám chữa bệnh cho người dân, hỗ trợ nhân đạo, cải thiện điều kiện sống cho cộng đồng địa phương, dạy cho nhiều trẻ em biết đọc biết viết và tạo dựng mối quan hệ hữu nghị với người dân bản xứ.
Đặc biệt, hình ảnh nữ quân nhân Việt Nam trong các bệnh viện dã chiến ở Bentiu đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc về sự tận tụy và nhân ái. Những đóng góp âm thầm nhưng ý nghĩa đó của lực lượng gìn giữ hòa bình nước ta đã góp phần lan tỏa thông điệp về một dân tộc yêu chuộng hòa bình, sẵn sàng chung tay vì an ninh và ổn định toàn cầu. Có thể thấy, Nam Sudan là một đất nước non trẻ với tuổi đời chưa đến 20, nhưng đằng sau lá cờ độc lập là cả một hành trình đầy hy vọng và cũng thấm đẫm những bài học cay đắng về chia rẽ và tái thiết. Con đường phía trước của họ vẫn còn rất dài khi phải chống chọi với đói nghèo và bất ổn liên miên. Trên đây là toàn cảnh về Nam Sudan, nơi bộ đội Việt Nam đóng quân. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.